Xin kính chào quý vị và các bạn. Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với Tài chính quốc tế cuối tuần, số 56, số khép lại cho tuần từ 28 tháng 2 cho đến mùng 6 tháng 3 và mở ra những lưu ý cho tuần mới từ mùng 7 tháng 3 cho đến 13 tháng 3. Thưa ông Trần Khắc Minh, chúng ta có thể thấy là trong tuần vừa qua, thị trường tài chính vẫn khá căng thẳng và chịu nhiều áp lực và ảnh hưởng từ những xung đột địa chính trị. Vậy thì ông đánh giá tình hình này liệu có kéo dài hay không và những ảnh hưởng của chúng như thế nào lên thị trường tài chính ạ? Vâng, chúng ta lại vừa mới trải qua một tuần giao dịch rất căng thẳng trên thị trường tài chính quốc tế. Nói chung là tất cả các thị trường, từ trái phiếu, cổ phiếu cho đến hàng hóa nói chung. Trong tuần vừa qua thì căng thẳng địa chính trị có vẻ như vẫn rất gay gắt. Nó ảnh hưởng trực tiếp đến nhiều lĩnh vực khác nhau. Tuy nhiên quan sát trên thị trường tài chính quốc tế thì chúng ta thấy rằng là như thế này. Khi mà cuộc tấn công của Nga vào Ukraine vẫn chưa dừng lại, và việc cấm vận, trừng phạt cũng như là các hành động trả đũa của bên bị cấm vận, nó gây biến động rất mạnh lên thị trường. Đặc biệt chúng ta thấy rằng là thị trường dầu thô, thị trường khí đốt, rồi thậm chí là thị trường khí ga hóa lỏng và các thị trường liên quan đến dầu khí, ví dụ như là phân đạm, thậm chí là cả các lĩnh vực nông sản ngũ cốc, rồi hàng hóa kim loại cơ bản, khoáng sản thì mới có tin. Tất nhiên là chúng ta cần hết sức bình tĩnh và chờ đợi những tin xác nhận chính thức. Tuy nhiên là kênh Russia Today mới đưa tin rằng Tổng thống Nga Vladimir Putin đã ký lệnh dừng bơm khí qua đường dẫn khí Yên Mai qua Ukraine để sang khu vực EU. Như vậy có thể dự đoán rằng mặc dù giá khí đã lên rất cao, nhưng rất có thể trong ngắn hạn sắp tới, khi mà căng thẳng giữa Nga với các nước Liên minh châu Âu và Mỹ chưa hạ nhiệt, thì giá khí sẽ vẫn còn tăng nữa. Tôi dự kiến rất có thể, nếu như tính theo giá khí đốt của Mỹ, thì nếu như mà trong đầu tuần mà vượt qua được mức 5.33 thì nó sẽ có thể tìm lại khu vực đỉnh của giá khí đốt vào cuối năm 2021, đó là vùng 6.27 trên 6.38, hoặc rất có thể là cao hơn. Bởi vì chúng ta thấy rằng là trong tuần vừa qua thì giá khí đốt ở châu Âu đã có lúc vượt quá 2.200 euro 1.000 mét khối. Đó là một mức giá không tưởng. Tuy nhiên trong thị trường tài chính thì nói chung có nhiều mức không tưởng lắm và vẫn có thể xảy ra. Chúng ta quan sát sang một thị trường khá tiêu biểu, hay được như là một tín hiệu dẫn hướng cho toàn bộ các thị trường chứng khoán nói chung trên toàn cầu, đó là chỉ số S&P 500. Trong tuần vừa qua thì chúng ta thấy rằng là do những căng thẳng liên tục giữa Mỹ, Liên minh châu Âu và một số nước cùng với cả nước Nga trong chiến dịch quân sự đặc biệt mở ra vào Ukraine, thì chúng ta thấy rằng là thị trường chứng khoán là rất nhạy cảm. Mặc dù tôi đánh giá nguyên nhân chính của thị trường chứng khoán đi xuống là do chính sách thắt chặt tiền tệ gấp gáp và thậm chí là có phần rất hawkish của Cục Dự trữ Liên bang Mỹ,
nhưng nó cũng có một phần ảnh hưởng lớn bởi những biến động địa chính trị. Chúng ta thấy rằng S&P 500 trong tuần vừa qua đã rơi không phải quá mạnh. Tuy nhiên là tôi đánh giá trong ngắn hạn, nếu nó vẫn dao động ở phía dưới mức 4.475 điểm thì rất có thể chỉ số này sẽ kiểm lại đáy gần của nó là 4.105 điểm. Mức 4.105 điểm không giữ vững được và bị xuyên thủng thì có thể chỉ số S&P 500 sẽ hướng về vùng 3.800 cho đến 3.700. Như vậy các thị trường khác, ví dụ như là các chỉ số Dow Jones 30, chỉ số Nasdaq 100, chỉ số Russell 2000 ở thị trường Mỹ, các thị trường tiêu biểu như DAX của Đức, CAC của Pháp, FTSE của Anh, nói chung là các chỉ số của các thị trường chứng khoán chính trên thế giới cũng sẽ ảnh hưởng rất là lớn. Theo ước tính thì hơn 72% các mã chứng khoán trên sàn Nasdaq 100 đã đi vào thị trường xuống giá, đã đi vào bearish. Và chúng ta hết sức thận trọng khi mà sắp tới có thể sẽ còn có những biến động mạnh hơn. Đó là những gì mà tôi nhận xét, và nó có kéo dài hay không thì tôi nghĩ là tùy thuộc vào nhiều yếu tố. Tuy nhiên trước mắt yếu tố địa chính trị đang rất là nóng bỏng, và nếu như chúng ta được chứng kiến giá năng lượng lên quá cao, nó sẽ như một tác nhân thúc đẩy lạm phát tăng vọt, và chúng ta sẽ đối diện với tình huống rất là khó khăn cho kinh tế toàn cầu, đó là lạm phát đình trệ sẽ diễn ra ở khắp nơi. Đó là những ý kiến tóm tắt của tôi về thông tin cơ bản trong tuần vừa qua. Tuần vừa qua chúng ta có thể thấy rằng giá năng lượng đã leo thang lên những mức rất cao, thậm chí có những lúc dầu thô đã chạm mức 115 đô một thùng. Vậy thì thưa ông, liệu ông có thể cho biết thêm vắn tắt về những thị trường hàng hóa hay không thưa ông? Vâng, chúng ta đánh giá ngắn gọn các thị trường quen thuộc. Đầu tiên là chỉ số DXY, sức mạnh đồng đô la Mỹ. Tính theo đồ thị ngắn hạn daily thì tôi đánh giá nếu nó vẫn tích lũy ở trên mức 98.28 thì vẫn có xu hướng tăng tiếp lên khu vực 99.6 cho đến 100.5. Chúng ta lưu ý rằng tuần sau là kết thúc quý 2 và chúng ta sẽ đối diện với lần tăng lãi suất đầu tiên của Cục Dự trữ Liên bang Mỹ. Theo tính toán có thể là 0.25 cho đến 0.5% trong lần tăng lãi suất kỳ tháng 3. Và chúng ta sẽ được chứng kiến là liên tục các kỳ họp của Fed và Ủy ban thị trường mở sẽ là tăng lãi suất. Vấn đề tăng lãi suất sẽ liên tục theo chúng ta cho đến hết năm 2022. Cặp tiền liên quan trực tiếp đến đến sức mạnh đồng đô la Mỹ, đó là cặp tiền euro đô la Mỹ. Tuần vừa qua chúng ta thấy rằng là đúng như tính toán thì cặp tiền này đã đi xuống và đi xuống khá xa. Đánh giá ngắn gọn thì trong trường hợp mọi điều chỉnh của nó đều diễn ra ở dưới mức 1.1033 thì nó vẫn có xu hướng suy giảm về vùng 1.0830 trên 1.0790 hoặc có thể là thấp hơn một chút. Ngược lại, nếu cặp tiền này break out lên trên mức 1.1137 thì nó có thể tăng trưởng tiếp lên khu vực quanh 1.1290, 1.13 hoặc cao hơn một chút. Đó là cặp euro. Chúng ta lưu ý rằng trong tuần tiếp theo thì
ECB sẽ họp và ra quyết định lãi suất. Chúng ta cần chú ý hết sức theo dõi cuộc họp này. Liệu rằng ECB có hawkish hơn hay là dovish? Nếu ECB buộc phải đổi giọng thành hawkish hơn kỳ họp trước thì có thể đồng euro sẽ mạnh lên tương đối so với cả đồng đô la Mỹ. Cặp tiền thứ hai chúng ta vẫn tính toán, đó là cặp tiền đô la Mỹ Yên Nhật. Thì vẫn đánh giá như cũ, nếu cặp tiền này vẫn dao động và tích lũy ở trên mức 112.55 thì nó vẫn có khả năng tăng lên 116.5 trên 118 hoặc cao hơn. Ngược lại, nếu mức 112.55 bị bẻ gãy hoàn toàn thì nó có thể lùi về mức 110 trên 109. Đó là một vài tuần tiếp theo. XAU trên USD hay còn gọi là vàng chỉ số thì chúng ta thấy trong tuần vừa qua một hiện tượng rất là ít khi xảy ra, nhưng mà không phải là không xảy ra, đó là sức mạnh đồng đô la Mỹ tăng nhưng giá vàng cũng tăng, tức là tăng cùng chiều với đô la Mỹ. Hiện tượng này có thể giải thích bằng sự hoang mang, lo sợ của thị trường và nhiều nhà đầu tư buộc phải hedging sang vàng và một số đồng tiền dự trữ, ví dụ như là Yên Nhật rồi franc Thụy Sĩ nói chung, đặc biệt là vàng. Thì chúng ta thấy là kết hợp cùng với căng thẳng địa chính trị rồi tỷ lệ lạm phát gia tăng nhanh và một số vấn đề khác thì giá vàng đã được hỗ trợ để tăng lên. Đánh giá trong ngắn hạn, nếu giá vàng vẫn tích lũy ở trên mức 1.916 đô la Mỹ một ounce thì nó vẫn có thể hướng lên khu vực đỉnh cũ là 2.074 đô la Mỹ một ounce hoặc cao hơn. Đó là đánh giá trong ngắn hạn. Tất nhiên là ngược lại, nếu mà mức 1.916 đô la Mỹ một ounce bị bẻ gãy thì giá vàng có thể điều chỉnh ngược trở lại khu vực 1.890 đến 1.870, thậm chí là 1.852 đô la Mỹ một ounce. Đấy là trong ngắn hạn. Dầu thô chuẩn WTI thì chúng ta đánh giá trong ngắn hạn, do căng thẳng đe dọa là cấm vận năng lượng, cũng như là có thể là bên bị đe dọa sẽ dừng xuất khẩu trước, nói chung là mang tính trả đũa, thì rất có thể trong ngắn hạn giá dầu thô thế giới sẽ còn tăng tiếp lên khu vực 120 cho đến 121 đô la Mỹ. Tuy nhiên do mức độ tăng quá nhanh thì cộng với cả tình huống là có thể nền kinh tế quốc tế sẽ có dấu hiệu bị suy thoái thì giá dầu có thể sẽ tạm điều chỉnh xuống. Tuy nhiên nếu nó vẫn đứng vững ở trên mức 104.4 đô la Mỹ một thùng thì giá dầu vẫn có xu hướng tăng lên khu vực 120, 121, thậm chí là cao hơn trong ngắn hạn. Cuối cùng, thị trường tiền mã hóa thông qua chỉ số Crypto Major Index đánh giá chung về thị trường này thì đúng như dự tính của số trước thì chúng ta thấy là chỉ số này đã điều chỉnh xuống, thậm chí còn không lên được 190 mà mới chỉ hồi phục lên 185, đã quay đầu. Tương ứng với nó đó là Bitcoin sau khi hồi phục lên mức xấp xỉ 44.100, 44.200 đô la Mỹ một bit thì đã quay đầu đi xuống. Trong tuần đã có lúc xuống dưới 39.000 đô la Mỹ. Trong trường hợp mức
38.115 đô la Mỹ một bit được giữ vững và mọi điều chỉnh của nó ở trên mức này, thì tôi vẫn đánh giá rằng Bitcoin vẫn còn có thể có một nhịp hồi phục nhẹ, có thể là lên đến xấp xỉ 41.200 cho đến 41.500 đô la Mỹ một bit trước khi có một đợt bán tháo tiếp theo. Và các đồng tiền chủ chốt khác trong thị trường tiền mã hóa cũng sẽ theo chỉ số này. Và đánh giá ngắn hạn thì trong trường hợp chỉ số này xuyên thủng mức 142 thì nó sẽ lùi về khu vực 129 cho đến 110, thậm chí là thấp hơn. Ngược lại, nếu tích lũy ở trên mức 142 thì chỉ số này có thể lại tăng trưởng trở lại khu vực 185 cho đến 190 hoặc là cao hơn một chút. Tuy nhiên là tôi không lạc quan lắm về thị trường tiền mã hóa trong thời gian ngắn hạn trước mắt, do tình huống và do tình thế của thị trường đã thay đổi và người ta nhận ra rằng tiền mã hóa là một trong những tài sản rất rủi ro, chứ không phải là tài sản mang tính phòng ngừa lạm phát như người ta tưởng trước đây. Xin chào các bạn, chúng ta sẽ gặp lại vào số tiếp theo là số 57 tuần sau. Và ngày mai sẽ là một ngày khác. Vâng, xin cảm ơn ông Trần Khắc Minh đã chia sẻ những đánh giá cũng như những phân tích cùng các quý vị khán giả. Thưa quý vị và các bạn, trong tuần này thị trường tài chính quốc tế sẽ có rất nhiều tin tức kinh tế đáng theo dõi và lưu ý. Tính theo giờ Việt Nam GMT+7 thì vào thứ Tư ngày 9 tháng 3 chúng ta sẽ có bản báo cáo việc làm phi nông nghiệp của Pháp, Non-Farm Payroll, chỉ số PPI CCI kỳ tháng 2 của Trung Quốc, công bố GDP cho kỳ quý 4 của Nhật Bản, đồng thời Money Supply của tháng 3 và Money Stock của tháng 2 của Nhật Bản. Đối với thị trường Mỹ, đặc biệt lưu ý các chỉ số liên quan đến số liệu tồn kho của dầu thô, khí ga tự nhiên, heating oil. Ngoài ra vào ngày thứ Năm ngày 10 tháng 3 và 19 giờ 45 theo giờ Việt Nam thì chúng ta sẽ có cuộc họp diễn ra giữa ECB để quyết định lãi suất, và vào 20 giờ 30 thì Mỹ sẽ công bố về các chỉ số CPI và Core CPI. Ngoài ra, như quý vị và các bạn cũng như các nhà đầu tư có thể nhận ra rằng cuộc xung đột địa chính trị hiện đang diễn ra tại châu Âu có ảnh hưởng rất lớn đến thị trường tài chính thế giới. Vậy thì chúng tôi mong rằng quý vị và các bạn cũng như là các nhà đầu tư hãy cẩn thận chú ý theo dõi những diễn biến tiếp theo của cuộc xung đột này, những điều lệnh cấm vận, trả đũa cấm vận hay là những cuộc đàm phán đều có thể ảnh hưởng đến thị trường tài chính thế giới. Chúng tôi xin mời quý vị và các bạn hãy cùng chú ý đón xem và cùng quay trở lại chương trình vào thứ Hai tuần sau để chúng ta cùng tiếp tục theo dõi cũng như là đưa ra những phân tích tiếp theo cho thị trường tài chính thế giới nhé. Xin cảm ơn các bạn. Các bạn có thể đưa ra những câu hỏi, chủ đề mà các bạn quan tâm ngay dưới phần comment video hoặc trên trang Facebook của ông Trần Khắc Minh. Ngoài ra, hòm thư trần-khắc-minh.tcqt@gmail.com cũng luôn hoạt động để nhận những thắc mắc đến từ các bạn. Những câu hỏi, chủ đề được đề xuất bởi các bạn sẽ được ông Trần Khắc Minh giải đáp trong các số tài chính quốc tế tiếp theo. Nếu quý vị quan tâm và muốn được cập nhật, theo dõi những tin tức mới nhất từ chúng tôi, xin mời quý vị hãy bấm vào đăng ký theo dõi kênh YouTube Trần Khắc Minh, bấm subscribe và chọn. Sau khi đăng ký theo dõi kênh, các bạn hãy nhớ bấm vào biểu tượng hình chuông ngay cạnh nút đăng ký theo dõi, chọn thông báo cho tất cả để sau đó YouTube sẽ gửi cho các bạn những tin nhắn cập nhật ngay khi mà chúng tôi đăng những video cũng như là tin tức mới.